Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ làm một cái bài kiểm tra giữa anh chàng ngọn lửa bạch kim, Hoàng Kim Thần Ưng và họa sĩ đại tài, xem đơn vị sĩ quan nào sẽ phù hợp với ATG. Ok. Rồi, trong bài test của mình thì mình sẽ thực hiện lần lượt cái việc kiểm thử giữa anh chàng họa sĩ đại tài và ngọn lửa bạch kim. Trong đó có sự kết hợp với cả Hoàng Kim Thần Ưng và một số cái cặp bài mà anh em đang triển khai trước đó. Thì xem là ngọn lửa bạch kim tốt hơn hay là anh chàng họa sĩ đại tài tốt hơn. Và combo nào sẽ phù hợp với đơn vị pháo chống tăng, nó đạt được mức hiệu quả tối đa nhất. Ok. Rồi, trong bài đầu tiên thì mình sẽ kiểm thử anh chàng họa sĩ đại tài đứng một mình để xem khả năng gây ra sát thương kỹ năng của anh chàng này đến đâu. Và xin lưu ý là trong tất cả các bài test của mình thì mình đều sử dụng chung một cái đơn vị là pháo chống tăng ở mức độ 7.2 và level 200. Sử dụng cùng một đồ đạc và cùng một cái buffet, tất cả mọi thứ đều giống nhau. Duy nhất chỉ có thay đổi về sĩ quan. Và tất cả các bài test thì mình sẽ để cho sĩ quan gây ra sát thương đúng đủ 3 lần để mình tính xem cái mức trung bình của nó là bao nhiêu. Ok. Vậy là các bạn đã vừa rồi được xem cái hiệu ứng kỹ năng của anh chàng họa sĩ đại tài gây ra cho 3 đơn vị của anh chàng The Great. Và mình cũng xin cảm ơn bạn Phi Phi và bạn The Great đã giúp mình làm cái bài test này. Còn trên màn hình là anh em đang được nhìn thấy kết quả test của anh chàng họa sĩ đại tài, kể cả sát thương đơn vị lẫn như là sát thương của kỹ năng sĩ quan. Còn đây là bên phía The Great đã gửi lại cho mình. Thì các bạn lưu ý nhìn vào cái chỉ số của hai đơn vị bị nhận thêm sát thương từ đòn đánh của họa sĩ đại tài nhé. Rồi, chúng ta sẽ có một bảng so sánh giữa hai các loại chiến báo sau. Và bây giờ đến tiếp theo là đến trường hợp của anh chàng ngọn lửa bạch kim, để xem liệu rằng cái kỹ năng sát thương lan của anh chàng này nó có hiệu quả đến đâu. Và liệu rằng cái kỹ năng của anh ta nó sẽ phát huy hiệu quả như thế nào đối với 3 đơn vị của anh chàng The Great. Và các bạn có thể nhìn thấy là cái hiệu ứng kỹ năng nó xuất phát ra cũng khá là thấm nhỉ. Và có lẽ là sẽ phải đợi đến cái phần chiến báo để chúng ta sẽ cùng xem kết quả nó như thế nào. Và các bạn có thể nhìn thấy là mình vẫn luôn luôn thực hiện 3 cái đợt tung kỹ năng của tất cả các sĩ quan để mình lấy cái mức trung bình nhé. Rồi, chúng ta sẽ cùng xem cái phần chiến báo ở đây. Đây là chiến báo từ ngọn lửa bạch kim và đây là chiến báo của họa sĩ đại tài. Thì chúng ta sẽ so sánh hai cái này. Đó. Thì cái việc chênh nhau giữa sát thương kỹ năng sĩ quan nó cũng khá là cao nhỉ. Nhưng bên cạnh đó thì chúng ta cũng sẽ thấy có sự thay đổi về sát thương của đơn vị. Ok. Rồi mình sẽ chờ một chút để lấy được cái chiến báo của anh chàng The Great gửi lại cho mình. Ok, đây là cái phần sát thương kỹ năng mà mình gây ra cho các đơn vị xung quanh của bạn đó. Và đây mình có để lại chiến báo giữa anh chàng họa sĩ đại tài và anh chàng ngọn lửa bạch kim để các bạn so sánh giữa chiến báo sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra cho trực tiếp một đơn vị và cái hệ số sát thương lan cho hai đơn vị xung quanh của hai anh chàng này, để tự bạn có cái nhìn nó so sánh nhé. Rồi, trong bài test thứ hai thì mình sẽ test cặp combo giữa Hoàng Kim Thần Ưng và ngọn lửa bạch kim, cũng như là Hoàng Kim Thần Ưng kết hợp với anh chàng họa sĩ đại tài và họa sĩ đại tài kết hợp với ngọn lửa bạch kim, để xem cái cặp đôi nào sẽ phù hợp với pháo chống tăng. Ok. Rồi, trước tiên là cặp đôi phổ biến mà rất nhiều anh em đang sử dụng là ngọn lửa bạch kim cộng với Hoàng Kim Thần Ưng cho pháo chống tăng hiện tại. Và cũng giống như kịch bản test lần trước thì mình cũng sẽ kiểm thử cái bài test của mình thông qua 3 lượt xuất kỹ năng sĩ quan của hai cái cặp đôi này. Sau đó so sánh với nhau để chúng ta sẽ tìm ra được cái trường hợp tốt nhất nhé. Rồi, như vậy là chúng ta đã thực hiện xong cái bài test đầu tiên với anh chàng ngọn lửa bạch kim cộng với Hoàng Kim Thần Ưng. Chúng ta sẽ cùng xem chiến báo của cái cặp đôi này nhé. Và mình cũng đã nhờ cái bạn The Great chia sẻ cái chiến báo của bạn đó cho mình. Rồi, chúng ta hãy cùng xem chiến báo. Đây là chiến báo về sát thương đơn vị cũng như là sát thương kỹ năng sĩ quan của hai anh chàng là Hoàng Kim Thần Ưng và ngọn lửa bạch kim. Chúng ta ghi nhớ các chỉ số này nhé. Ok, và đây là chiến báo bạn The Great gửi cho mình.
vẫn có cái phần sát thương lan giữa các đơn vị từ anh chàng ngọn lửa bạch kim. Đấy, và mình cũng sẽ đổi thử trường hợp thứ hai, anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng bằng anh chàng họa sĩ đại tài. Và mình kỳ vọng cái cặp đôi này sẽ là cặp đôi tốt nhất dành cho pháo chống tăng. Bởi vì hai anh chàng này là hai anh chàng sĩ quan chuyên cho pháo. Và giống với trường hợp test với anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng thì mình cũng chỉ target vào một đơn vị tốt nhất của anh chàng The Great. Sau đó là mình mong đợi các kỹ năng sát thương lan đến từ ngọn lửa bạch kim và anh chàng họa sĩ đại tài để xem liệu rằng cái phần sát thương lan này nó có ổn không. Và cũng giống như các bài test trước thì các bạn nhìn thấy là mình sẽ test 3 lượt xuất skill sĩ quan để tính một cách trung bình. Và chúng ta vừa được xem xong cái phần cháy của họa sĩ đại tài cũng như là quả bom của ngọn lửa bạch kim. Và mình sẽ kỳ vọng cái phần chiến báo nó sẽ tốt hơn so với cái trường hợp test trước với Hoàng Kim Thần Ưng. Ok. Rồi, chúng ta sẽ cùng xem cái phần chiến báo này. Đây là chiến báo sát thương kỹ năng sĩ quan tổng của mình. Thì nhìn về mặt tổng thể là nó lớn hơn rất nhiều. Nhưng đổi lại là cái phần sát thương đơn vị thì nó cũng thấp hơn một chút so với anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng. Nó thấp hơn khoảng 3 triệu nhỉ. Thì cái này có thể là nó liên quan đến tỷ lệ chính xác. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng chờ xem cái phần chiến báo từ bạn The Great gửi lại cho mình xem là cái phần sát thương lan nó như thế nào. Đó, thì các bạn có thể nhìn thấy là cái hệ số và cái phần sát thương gây được nó cao hơn rất nhiều so với cái cặp bài là ngọn lửa bạch kim cộng với Hoàng Kim Thần Ưng nhỉ. Đây. Đó. Ok. Và trường hợp kiểm thử cuối cùng là mình sẽ thử cái cặp đôi là họa sĩ đại tài cộng với anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng để xem liệu rằng cái cặp đôi này nó có hơn so với anh chàng ngọn lửa bạch kim hay không với cái combo này nhá. Và chúng ta sẽ cùng xem cái hiệu ứng cháy của anh chàng họa sĩ đại tài này ở trên 3 đơn vị của anh chàng Great nó sẽ sinh ra như thế nào. Thì hiện tại là cái bài test của mình nó chỉ tác động đến các đơn vị lục quân thôi. Và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip mà liên quan đến anh chàng này. Nhưng kiểm thử cho đơn vị không quân để xem hiệu ứng cháy của anh chàng họa sĩ đại tài này nó có phát huy tối đa tác dụng hay không. Cộng thêm với cái hiệu ứng đạn lan của anh chàng ngọn lửa bạch kim liệu rằng nó có tác động lên các đơn vị không quân hay không. Đó, thì có lẽ là hẹn các bạn ở trong cái video clip test lần sau nhé. Và như vậy là cái bài test của mình đã hoàn thành. Và đây là cái kết quả test tổng thể của anh chàng họa sĩ đại tài cộng với Hoàng Kim Thần Ưng. Thì về mặt so sánh thì các bạn có thể nhìn thấy ngay là hiệu số nó thấp hơn rất nhiều so với hai cái bài test trước. Ok. Và mình nhìn vào cái chỉ số này thì mình cũng sẽ thấy ngay được là cái chiến báo từ anh chàng The Great gửi lại cho mình nó cũng sẽ thấp hơn rất nhiều so với hai cái trường hợp test trước. Và như vậy là một tổng kết cơ bản là cái cặp bài tốt nhất vẫn là ngọn lửa bạch kim cộng với anh chàng họa sĩ đại tài là rất là phù hợp cho đơn vị pháo chống tăng hiện tại. Còn mình sẽ hẹn gặp lại anh em ở trong các bài test có kết hợp với Antonia Shevchenko. Thì như đó thì mình sẽ xem là cặp nào tốt hơn cặp nào nhé. Rồi, như vậy là anh em đã được xem qua cái bài clip test của mình. Và thông qua cái bài clip test này thì anh em tự mình có thể đánh giá được sức mạnh của các sĩ quan và sự phù hợp của nó đến đâu. Trong tất cả bài test này thì mình không học bất cứ một kỹ năng sĩ quan từ các sĩ quan khác, mà mình để nguyên cơ bản của các sĩ quan này. Và phần cuối của video clip là các cái video khác của trên kênh channel của mình. Thì hy vọng là các bạn có thể tìm kiếm thêm các thông tin hữu ích ở trên channel bằng cách click vào cái video đó. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.